Xin chào các bạn học viên đến với môn kỹ năng tin học. Trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn bài học kỹ năng gõ dấu tiếng Việt. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt và sử dụng phần mềm Unikey. Đây là phần mềm hỗ trợ gõ dấu tiếng Việt. Các bạn truy cập vào trang web unikey.vn để tải về và cài đặt phần mềm. Sau khi cài đặt xong, tôi lướt chuột vào biểu tượng Unikey trên desktop để sử dụng. Tại giao diện bảng điều khiển, bạn cần thiết lập bảng mã và kiểu gõ. Ở đây tôi khuyên các bạn nên sử dụng bảng mã Unicode và kiểu gõ Telex hoặc Veni vì đây là bảng mã và các kiểu gõ thông dụng nhất hiện nay. Sau khi đã thiết lập xong, bạn chọn đóng để sử dụng phần mềm. Và lưu ý rằng ở vị trí này, nếu biểu tượng là chữ E màu xanh dương thì các bạn cần chuyển qua chữ V màu đỏ thì chúng ta mới có thể gõ dấu được. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu với các bạn kiểu gõ Veni. Kiểu gõ Veni là gõ dấu bằng số. Các số từ 1 đến 9 sẽ tương ứng với các dấu như sau. Số 1 tương ứng với dấu sắc, số 2 tương ứng với dấu huyền, số 3 tương ứng với dấu hỏi, số 4 tương ứng với dấu ngã, số 5 tương ứng với dấu nặng, số 6 tương ứng với dấu mũ, số 7 tương ứng với dấu móc để đánh các chữ như ư, ơ, số 8 tương ứng với dấu á, số 9 để chúng ta đánh chữ đờ. Nguyên tắc gõ của kiểu gõ Veni là sau khi đánh xong một từ, ta gõ số để được dấu tương ứng với từ. Xin mời các bạn xem một ví dụ về kiểu gõ Veni. Bạn chọn bảng mã Unicode, kiểu gõ Veni, chọn đóng. Sau khi đánh xong một từ, ta gõ số để được dấu tương ứng với từ. Tiếp theo là kiểu gõ Telex. Kiểu gõ Telex là gõ dấu bằng chữ. Các chữ khác nhau sẽ tương ứng với các dấu khác nhau. Như chữ S tương ứng với dấu sắc, chữ F tương ứng với dấu huyền, chữ R tương ứng với dấu hỏi, chữ X tương ứng với dấu ngã, chữ G tương ứng với dấu nặng. Riêng trường hợp dấu mũ sẽ có 3 chữ cần sử dụng đến dấu mũ, đó là chữ A, chữ O và chữ E. Khi mà bỏ dấu chúng ta sẽ có được chữ chữ O và chữ E. Vì vậy các bạn cần phải bỏ dấu ngay tại các chữ này. Chữ W dùng để đánh dấu móc cho chữ O và chữ U thì chúng ta sẽ được chữ và chữ ư, hoặc bạn có thể nhấn phím mở ngoặc vuông để được chữ hoặc phím đóng ngoặc vuông để được chữ ư. Đồng thời W cũng có thể đánh dấu á. Để đánh được chữ đờ, các bạn nhấn chữ D 2 lần. Sau đây là một ví dụ về kiểu gõ Telex. Bạn chọn bảng mã Unicode, kiểu gõ Telex. Trước khi kết thúc bài học này, tôi xin đưa ra những ưu và nhược điểm của hai kiểu gõ Veni và Telex. Đối với kiểu gõ Veni, ưu điểm đó là dễ thực hành, nhược điểm tốc độ gõ chậm do sử dụng nhiều phím, chữ và số. Còn đối với kiểu gõ Telex, ưu điểm đó là tốc độ gõ nhanh do chỉ sử dụng phím chữ, còn nhược điểm là hơi khó thực hành. Qua bài trình bày vừa rồi thì các bạn có thể tự lựa chọn cho mình kiểu gõ phù hợp. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài học tiếp theo.